Vâng, chào mừng anh em đã quay trở lại với shop nhà em. Hôm nay em quay trở lại giới thiệu và chương trình giới thiệu chi tiết kẹo và báo giá và chương trình khuyến mại anh em nhé. Hàng FXI Gold hôm nay em lại lên chương trình khuyến mại, mua 1 cân sẽ được tặng thêm 3 lạng 3. Đấy, trước khi vào giới thiệu chi tiết hơn về sản phẩm và chương trình khuyến mại thì xin phép anh em nào đang theo dõi được video của shop nhà em thì rất mong anh em có thể cho em xin một lượt like lên video và một lượt đăng ký kênh để em lấy tương tác anh em nhé. Còn về chất lượng sản phẩm, anh em nào dùng qua hàng của shop nhà em rồi có điểm nào anh em chưa hài lòng, anh em có thể cho em xin một lượt bình luận góp ý để em cải thiện lại phục vụ anh em tốt hơn. Còn anh em nào mà cảm thấy chưa ok, đấy, anh em nào cảm thấy ok rồi thì anh em cho em xin một lượt bình luận ok anh em nhé. Chân thành cảm ơn anh em. Còn về cách thức giao dịch hàng và số điện thoại thì hiện tại thì shop nhà em vẫn ship hàng COD, nhận hàng thanh toán tiền. Còn anh em lưu ý hàng không kiểm anh em nhé. Hàng không kiểm, anh em nào cảm thấy tin tưởng quý mến thì anh em gọi điện đặt mua hàng. Còn anh em nào cảm thấy không tin tưởng, sợ bị lừa thì anh em có thể qua shop khác. Shop nhà em cam kết với anh em hàng giới thiệu đến anh em như là hàng gửi cho anh em chuẩn 100% như quảng cáo. Còn về chi tiết của kẹo thì hôm nay em lại lên sóng giới thiệu đến anh em cái dòng kẹo trình nhập FXI Gold và chương trình khuyến mại anh em nhé. Hàng này thì hiện tại em đang bán là 500.000 một cân và bán cả theo hộp. Mỗi một hộp nguyên như này, hộp zin như này thì nó sẽ có đầy đủ hết cả 3 tem, tem trước, tem sau và tem cạnh. Đấy thì nó gọi là một hộp zin như này nó là 6 lạng 6. 6 lạng 6 này thì em đang bán là 350. Đấy, 350 một hộp, 2 hộp là 650. Còn anh em mua theo cân thì em sẽ chia ra thành cái hộp nửa cân. Đấy, phải chia lại ra hộp nửa cân để gửi cho anh em. Thì 2 hộp nửa cân nó sẽ thành 1 cân, có giá là 500.000 một cân bao ship. Nhưng mà trong cái đợt chương trình khuyến mại này ấy, thì 500.000 thì một cân em bán cho anh em là giá theo cân. 500.000 một cân nhưng anh em sẽ tặng kèm cho anh em thêm một hộp 3 lạng 3 nữa. Một hộp 3 lạng 3 này thì anh em có thể là lấy kẹo xuyên phá, kẹo Sloop, kẹo Monster để trải nghiệm thử. Hoặc là anh em cũng có thể lấy luôn kẹo FX này. Đấy, anh em lấy luôn kẹo FX này thì em sẽ không phải chia lại hộp nữa mà em sẽ gửi nguyên cho anh em 2 hộp zin như này. 2 hộp zin như này thì nó là 1 cân 3 thì đấy là nó đã kèm cả cái chương trình khuyến mại rồi anh em nhá. Đấy. Hàng FX này thì anh em cũng không còn xa lạ gì nữa rồi, vì cái hàng này thì ở trên thị trường em bán cũng rất là lâu rồi, hơn 1 năm, gần 2 năm rồi. Đấy. Hàng này thì hiện tại em đang có đủ cỡ từ 4.5 cho tới 6.40 anh em nhé. Từ 4.5 cho tới 6.40. Đấy, đồng giá hết là 500.000 một cân và khuyến mại thêm 3 lạng 3. Tùy ý anh em lựa chọn mẫu kẹo mà khuyến mại. Đấy, anh em lấy mẫu khuyến mại nào cũng được. Đấy. Hàng váy chung 2 tầng anh em nhé. Váy chung 2 tầng bao chuẩn cho anh em là 130m và bao lắp C2 cho anh em là 90m. Hàng này thì nó không mềm quá và nó cũng sẽ không cứng quá anh em nhé. Anh em chỉnh ở mức áp trung bình thì anh em chơi nó sẽ hiệu quả nhất. Đấy, váy chung 2 tầng em quay chi tiết để anh em tham khảo nhá. Đấy, anh em nào mà muốn tham khảo thì anh em vào video em quay chi tiết chứ em không phải là quay cái kiểu hờ hờ như này. Đấy mà em quay chi tiết, em quay cận cảnh để anh em có thể là nhìn được kỹ nhất, anh em theo dõi được sát nhất để anh em có thể là cảm nhận được là cái kẹo này nó chất lượng nó có ok hay không, mà chưa cần phải mua về anh em vẫn cảm nhận được. Đấy, đây em quay chi tiết để anh em tham khảo nhá. Váy chung 2 tầng kẹo đều đẹp, viên kẹo nó rất là sắc nét. Đấy, có rất nhiều anh em thắc mắc là vì sao có kẹo cái cạnh của viên kẹo nó rất là sắc mà có kẹo có dòng thì nó lại váy cái kẹo của nó lại cái cạnh của nó lại hơi tù. Đấy thì tất cả những cái loại kẹo mà ngắn mập thì bao giờ người ta cũng sẽ làm cái cạnh của đầu lấm và cái cạnh của váy nó sẽ làm sắc hơn, nó làm nét hơn để nó tăng cái gia tốc. Thì mình chỉnh cái áp thấp xuống thì nó tăng cái gia tốc lên thì nó sẽ ổn định hơn. Chứ nếu mà để áp cao, tốc thấp mà để áp cao thì viên kẹo nó sẽ có hiện tượng bị liệng, vì viên kẹo này nó nhẹ nên là nó không chịu được áp cao anh em nhá. Còn mấy cái loại kẹo dạng kiểu kẹo dài như này, đây kẹo dài như này anh em nhá, kẹo dài như này thì anh em có thể nhìn thấy là cái cạnh của viên kẹo nó rất là tù. Đấy, viên kẹo nó cạnh của nó tù, nó làm giảm cái tốc của viên kẹo. Đấy, nó làm giảm cái tốc của viên kẹo để cho anh em chỉnh áp cao lên thì nó mới đủ lực, nó mới đủ áp để nó đẩy cái viên kẹo, vì cái dòng kẹo dài này thì nó rất là nặng. Đấy, nó rất là nặng anh em nhá, nên là phải chỉnh áp cao thì mới chơi được. Đấy. Còn dòng kẹo ngắn thì viên kẹo nó rất là sắc nét. Đấy, anh em có thể nhìn tham khảo đây. Đấy, anh em nào cần thì liên hệ trực tiếp cho em qua số điện thoại hoặc Zalo, em sẽ gửi mẫu và tư vấn để anh em tham khảo nhá. Rồi chào toàn thể anh em và hẹn anh em trong những video tiếp theo.